đây, bộ phim truyền hình mới Hoa Hướng Dương của Triệu Lệ Dĩnh đã chính thức được công bố, do Phùng Tiểu Cương làm đạo diễn. Tin tức này đã gây chấn động mạng, một số cư dân mạng đã tìm lại ảnh của hai người và phát hiện ra rằng người thầy và người học trò này đã quen biết nhau gần 20 năm. Năm 2006, Phùng Tiểu Cương phát hiện ra Triệu Lệ Dĩnh trong một chương trình tìm kiếm tài năng và giờ đây, 20 năm sau, họ lại hợp tác với nhau. Đạo diễn Phùng đã trực tiếp đưa cho cô kịch bản vai nữ chính và nói vai diễn này chỉ dành cho cô thôi. Điều này làm tôi nhớ lại thời điểm Triệu Lệ Dĩnh mới nổi tiếng, có người nói cô may mắn và biết cách lấy lòng. Nhưng những ai thực sự hiểu cô đều biết rằng thành công của cô gái này không hề dựa vào may mắn. Từ một cô gái bình thường ở một ngôi làng quê thuộc Lang Phường, tỉnh Hà Bắc đến một nữ diễn viên hàng đầu trong ngành giải trí, những mối quan hệ và sức ảnh hưởng của cô hoàn toàn là do tự thân tạo dựng. Hôm nay, hãy cùng phân tích lý do tại sao 5 tỷ phú sẵn sàng ủng hộ cô lại đặc biệt chọn Triệu Lệ Dĩnh. Hành trình đến Bắc Kinh của một cô gái nông thôn, cô ấy lấy khó khăn làm bàn đạp dù bị gọi là thô kệch. Xuất phát điểm của Triệu Lệ Dĩnh thấp đến mức khó tin. Sinh năm 1987 tại làng Đại Trường Đình, thành phố Lang Phường, cha mẹ cô đều là nông dân bình thường với thu nhập khiêm tốn. Sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở, cô không học tiếp lên phổ thông mà đi làm công nhân tại một nhà máy điện tử địa phương, lắp ráp linh kiện trên dây chuyền lắp ráp với mức lương hàng tháng chỉ vài trăm nhân dân tệ. Khi đó, cô thậm chí còn chưa từng đặt chân lên thị trấn, chưa đừng nói đến việc trở thành một ngôi sao. Năm 2004,